huynh đệ ơi, uống cạn đi cho tình ta mãi như vậy. Huynh đệ ơi, ta cùng ly chơi đắm sâu chẳng đổi lòng. Bạn hỡi hãy uống cạn đi, mừng anh em hôm nay sum vầy. Đời sống do dối trá nhiều phong ba đổi thay, nhưng anh em ta vẫn như bước ra tránh xa này.